Xin kính chào quý vị và các bạn. Chào mừng quý vị và các bạn đã đến với Tài chính quốc tế cuối tuần, số cuối cùng của năm 2021, số 46, số khép lại cho tuần từ 20 cho đến 26 tháng 12 và mở ra những lưu ý cho tuần mới từ 27 tháng 12 cho đến mùng 2 tháng 1. Cuộc khủng hoảng khí đốt ở châu Âu liệu đã đi đến hồi kết? Thưa ông Trần Khang Minh, trong những tuần cuối cùng trước Giáng sinh thì có vẻ như thị trường không quá sôi động, nhưng dường như Santa Rally vẫn xảy ra, điều này có đúng hay không thưa ông? Và trên thực tế thì chúng ta có thể nghe thấy truyền thông nhắc đến rất nhiều về vấn đề khủng hoảng khí đốt ở châu Âu. Vậy thì tình hình thực tế đã diễn biến như thế nào thưa ông? Vâng, chúng ta đang bước vào tuần cuối cùng của năm 2021, một năm cũng rất đáng nhớ đối với thị trường tài chính toàn cầu. Trong tuần vừa qua, tuần trước Giáng sinh, thì trái với nghi ngờ rằng là liệu có Santa Rally hay không, thì chúng ta được thấy rằng là thị trường chứng khoán Mỹ tiêu biểu là chỉ số S&P 500 đã tăng trưởng cho đến tận cuối tuần trước khi nghỉ Giáng sinh. Như vậy, thông lệ gần 70 năm nay về Santa Rally vẫn tiếp tục, và chúng ta chờ đợi xem ngày giao dịch đầu tiên sau lễ Giáng sinh thị trường sẽ tăng trưởng hay là suy giảm. Thông thường thì chỉ số S&P 500 trong ngày giao dịch đầu tiên sau Giáng sinh gần đây thì có chỉ số tăng trưởng trung bình xấp xỉ khoảng 1,3% so với trước đó. Chúng ta lưu ý trong ngắn hạn thì chỉ số này cần phải vượt qua được mức 4.752 điểm tích lũy ở trên đó thì khả năng sẽ tăng trưởng tiếp lên 4.790 cho đến 4.800 là có thể. Ngược lại, nếu mọi điều chỉnh của nó đều ở dưới mức 4.752 thì nó có thể suy giảm trở lại khu vực 4.609 cho đến 4.550, thậm chí là thấp hơn. Một vấn đề gần đây nổi lên gây tranh cãi khá nhiều, đó là khủng hoảng khí đốt tại khu vực châu Âu. Thì chúng ta thấy rằng là trên biểu đồ kỹ thuật, nát ga, tức là khí đốt thiên nhiên, đã suy giảm rất là nhiều so với đỉnh của nó. Đỉnh của nó thì xấp xỉ khoảng 6.466. Và tuần vừa qua thì Natural Gas đã đóng cửa ở mức 3.626. Như vậy, so với đỉnh, nó đã suy giảm khoảng hơn 43%. Và đây là một dấu hiệu cho thấy rằng là cuộc khủng hoảng năng lượng ở khu vực châu Âu có lẽ là cũng không nghiêm trọng như truyền thông vẫn nói quá lên. Trong năm 2021 thì có một số dự báo của các chuyên gia đầu ngành cho năm đó, thì tức là dự báo vào cuối năm 2020, thì chúng ta thử điểm lại xem như thế nào. Dự đoán thứ nhất là Bitcoin sẽ chạm mốc 50.000 đô la một Bitcoin. Dự đoán này đã xảy ra vì trong năm thì chúng ta được chứng kiến là Bitcoin đã có lúc tăng lên trên 68.000 đô la Mỹ một Bitcoin. Dự đoán thứ hai, GDP toàn cầu sẽ tăng trưởng vào khoảng 5 cho đến 6%. Dự đoán này thì do Euromonitor International đưa ra. Và thực tế thì GDP toàn cầu đã tăng 5,7%, hoàn toàn phù hợp với dự báo của các chuyên gia của trang này. Nghiên cứu thứ ba, tăng trưởng tích cực cho các cổ phiếu vốn hóa nhỏ, hay còn gọi là small cap 600 trong rổ tính S&P 500.
S&P 600. Chỉ số Small Cap S&P 600 đã tạo ra lợi nhuận khoảng 24,6% tính từ ngày 31 tháng 12 năm 2020 đến ngày 7 tháng 12 năm 2021. Như vậy thì dự báo cũng coi như là với mức định lượng khá chính xác. Một số dự báo khó định lượng hơn thì như thế nào? Thì chúng ta xem xét dự báo làm việc tại nhà thì cũng đã xảy ra phần lớn trong năm 2021 là làm việc từ xa. Chúng ta thấy rằng là việc làm việc từ xa sẽ không tác động tiêu cực đến sự gắn bó của các thành viên. Cho thấy rằng là 36% người Mỹ được hỏi thì cảm thấy rằng là gắn bó với công việc ở mức cao nhất mọi thời đại. Dự báo tiếp theo là SPAC sẽ không còn được ưa chuộng. Thì chúng ta thấy rằng là trong năm 2021 thực sự là các vụ sát nhập và niêm yết qua SPAC là không mạnh mẽ như năm 2020 và trước đó. Dự báo thứ 6 đó là Trung Quốc sẽ có một năm 2021 rất mạnh mẽ. Chúng ta thấy rằng Trung Quốc đã có một nửa đầu năm là rất ấn tượng. Tuy nhiên tăng trưởng chậm lại vào quý 3 và quý 4. Điều rất thú vị là không có quá nhiều Covid gây tổn hại đến nền kinh tế Trung Quốc. Mà thực ra thì đất nước này đang phải vật lộn với các vấn đề về chuỗi cung ứng cùng với các quyết định kìm hãm bong bóng bất động sản cũng như là giảm sự ảnh hưởng của các tập đoàn công nghệ lớn ở Trung Quốc. Chúng ta có thể đánh giá rằng là cũng không hoàn toàn là chính xác cho cái dự đoán này. Và cuối cùng thì tôi cho rằng mọi dự đoán, cho dù là của những chuyên gia rất lừng lẫy cũng như là các tổ chức nghiên cứu rất hùng mạnh, thì vẫn có những biến số mà không thể tính trước được. Cho nên là chuyện đúng hay là sai, có diễn ra hay không thì cũng khó nói. Và chúng ta chỉ điểm lại để hiểu như thế thôi. Các thị trường mà chúng ta thường hay phân tích như là chỉ số DXY, chỉ số đồng đô la Mỹ, chỉ số Crypto Major Index, thị trường tiền tệ Euro USD, Yên Nhật USD, thị trường hàng hóa như vàng, dầu thô vân vân. Liệu có những diễn biến gì cần lưu ý hay không thưa ông? Trong tuần vừa qua thì thực ra toàn bộ các thị trường truyền thống mà chúng ta hay theo dõi thì cũng không có những biến động quá mạnh. Thanh khoản xuống thấp do gần đến kỳ nghỉ lễ Noel. Không có những biến động quá bất thường. Tuy nhiên là chúng ta cũng cần phải quan sát lại một số mức kỹ thuật trong ngắn hạn. Đầu tiên, chỉ số sức mạnh đồng đô la Mỹ DXY hay còn gọi là USD Index thì chúng ta thấy rằng là trong tuần vừa qua thì chỉ số này vẫn dao động trong một khoảng hẹp, và sắp tới trong tuần cuối cùng của năm 2021 thì chúng ta cần lưu ý rằng nếu như chỉ số này vẫn giữ vững trên mức 95.95 thì nó vẫn có khả năng tăng trưởng lên khu vực 96.53 cho đến 96.87 hoặc thậm chí là cao hơn. Ngược lại, nếu breakout và mọi điều chỉnh sau đó đều ở dưới mức 95.52 thì chỉ số DXY có thể suy giảm về khu vực 95 cho đến
271.79 hoặc thấp hơn. Cặp tiền tệ euro đô la Mỹ trong ngắn hạn, chúng ta thấy rằng là euro đô la Mỹ đang chạy dồn vào một kênh khá hẹp, và trước mắt trong ngắn hạn, nếu như mọi điều chỉnh của nó đều ở dưới mức 1.1350 thì cặp tiền này sẽ suy giảm về, có thể sẽ suy giảm về khu vực 1.12 cho đến 1.1188, thậm chí là thấp hơn. Ngược lại, nếu cặp tiền này break out và củng cố ở khu vực trên mức 1.1470 thì nó có thể tăng trưởng tiếp lên khu vực 1.17 cho đến 1.19. Xin lưu ý, cặp tiền này vẫn được đánh giá là tiếp tục điều chỉnh. Mọi hành động bắt đáy là không nên, cho nên là chúng ta nên chờ đợi các dấu hiệu xác nhận rõ ràng rồi hẵng tham gia. Cặp tiền thứ hai, đô la Mỹ Yên Nhật, thì chúng ta thấy rằng là cặp tiền này trong tuần vừa qua là có tăng trưởng. Và tôi đánh giá rằng mọi điều chỉnh của cặp tiền này ở trên mức 112.56 thì vẫn cho phép cặp tiền này tăng trưởng tiếp lên khu vực 116.5 cho đến 118. Ngược lại, nếu break out và củng cố dưới mức 112.56 thì cặp tiền này có thể điều chỉnh lùi về khu vực 109 cho đến 107.5 hoặc thấp hơn. XAU trên USD, vàng chỉ số. Chúng ta thấy trong tuần vừa qua thì vàng đã vượt lên trên mức kỹ thuật khá quan trọng, đó là 1.801 đô la Mỹ một ounce. Thì đánh giá ngắn hạn trước mắt, vàng nếu đứng vững trên mức 1.803 đô la Mỹ một ounce thì có thể tiếp tục tăng trưởng lên khu vực 1.832 cho đến 1.835 đô la Mỹ một ounce, thậm chí là cao hơn. Xin lưu ý rằng nếu như ngay đầu tuần mà vàng lại đi xuống và mọi điều chỉnh đều ở dưới mức 1.803 đô la Mỹ một ounce thì vàng vẫn có thể lùi về khu vực 1.794 cho đến 1.782 đô la Mỹ một ounce, thậm chí là thấp hơn. Dầu thô, crude oil chuẩn WTI trong ngắn hạn, có thể dầu thô vẫn tiếp tục tăng trưởng lên khu vực 76.61 cho đến 77.08 đô la Mỹ một thùng, với điều kiện là phải break out lên trên 73.9 đô la Mỹ một thùng và phải đứng vững trên mức này. Ngược lại, mọi điều chỉnh ở dưới mức 73.9 đô la Mỹ một thùng thì dầu thô có thể tiếp tục suy giảm về khu vực 71.19 đô la Mỹ một thùng, thậm chí là thấp hơn. Cuối cùng, đánh giá chỉ số Crypto Major Index, chỉ số đại diện cho các đồng tiền mã hóa có vốn hóa lớn nhất thị trường tiền mã hóa. Thì chúng ta thấy rằng là trong tuần vừa qua, chỉ số này có hồi phục và đánh giá là có thể sẽ retest lại khu vực 254 cho đến 263. Ở đây sẽ đặt ra một mức khá quan trọng, đó là mức 263. Nếu break out lên trên và mọi củng cố ở trên mức này thì chỉ số này có thể tăng trưởng tiếp lên 279 cho đến 293.
đó là khu vực khá quan trọng. Ngược lại, nếu suy giảm xuống dưới và mọi điều chỉnh của nó đều ở dưới mức 233.5 thì chỉ số này tiếp tục có thể suy giảm về khu vực 188 cho đến 185. Đó là đánh giá về mặt kỹ thuật trong ngắn hạn. Chào các bạn, chúng ta sẽ gặp lại nhau vào số tiếp theo, số cuối cùng của năm 2021. Chúc các bạn vui vẻ. Và ngày mai sẽ là một ngày khác. Vâng, xin cảm ơn ông Trần Khắc Minh đã chia sẻ những đánh giá cũng như những phân tích cùng các quý vị khán giả. Thưa quý vị và các bạn, chương trình Tài chính quốc tế cuối tuần xin kính chúc quý vị và các bạn có tuần lễ cuối cùng của năm 2021 diễn ra một cách trôi chảy, suôn sẻ và tốt đẹp trong cả công việc lẫn cuộc sống hàng ngày của quý vị. Và chúng tôi hẹn gặp lại quý vị và các bạn vào thứ Hai tuần sau để chúng ta cùng quay trở lại chương trình và theo dõi những diễn biến tiếp theo trên thị trường tài chính quốc tế. Xin cảm ơn các bạn. Các bạn có thể đưa ra những câu hỏi, chủ đề mà các bạn quan tâm ngay dưới phần comment video hoặc trên trang Facebook của ông Trần Khắc Minh. Ngoài ra, hòm thư trần-khắc-minh.tcqt@gmail.com cũng luôn hoạt động để nhận những thắc mắc đến từ các bạn. Những câu hỏi, chủ đề được đề xuất bởi các bạn sẽ được ông Trần Khắc Minh giải đáp trong các số tài chính quốc tế tiếp theo. Nếu quý vị quan tâm và muốn được cập nhật, theo dõi những tin tức mới nhất từ chúng tôi, xin mời quý vị hãy bấm vào đăng ký theo dõi kênh YouTube Trần Khắc Minh, bấm subscribe và chọn. Sau khi đăng ký theo dõi kênh, các bạn hãy nhớ bấm vào biểu tượng hình chuông ngay cạnh nút đăng ký theo dõi, chọn thông báo cho tất cả để sau đó YouTube sẽ gửi cho các bạn những tin nhắn cập nhật ngay khi mà chúng tôi đăng những video cũng như là tin tức mới.